Kima. Ada ni gimana? Ini pada entah kelaki ya. Nên là tôi ngài lúc lẹ à? Là tứ là. Tengah lu le apa? tôi ngày á thì biết là treo là cha là treo phú chứ bà treo phú á là cha phú phải vậy Kenal ni bah? Okay. Ami lagi. Hoa chị chị Pagi je na. Tak boleh galah. anh đã phú à ô được hả là được chứ bà Ha. mà đờ mua ba treo nó mình cho bà hả cũng ngay ra nè Galah galah. bữa giờ à qua bữa nó chỉ được à Ha. đã nó chỉ Nam cuma lihat tu galah ni na. Lihat tadi. là mua nè Nak keluar ni iya lah. cái ý anh cái qua đây Quá cha này. Keluar. Dia keluar dia ni lah. Ha. Ten nhiều hết là sao là? Kima. Ada ni gimana? Itu ni kima. Lihat tu galah tapi ni mah ni gimana? Oh ni mana buta buat tak apa dah na. Ô cột rồi. Oh kau berapa na? Mau le mama mana na? Ini. Ô cột rồi. Kau berapa na? Tọt chi. Tao chi na. Dah ni gimana na tao chi ni khi lại na. Và khác khi mà ni gimana buat cho đi cái ni vậy na. để y ra luôn Hả? cả có tả lên cái là lên mẹ lại. lúa kia thay người này thì là đúng à làm mấy người không người ra phút À, ít thì ni cái này na. Nó keluar jiwa na, keluar jiwa aja na. Ilmu lah. Kalau cia tiap ada apa? Idan ni, kalau jiwa apa mau? Idan ni, dia ni gimana? Masa ada tu ngah mana? Kalau boleh, boleh. Entah buta, Allah jiwa ni na. là ba Awak ni, boleh jauh dah. Awak Canada na. Awak Canada ni, awak macam buta bulan terjadi deh. Na, kau baca cuma macam buta bulan na. Tak kira, kira na. Cho mình lấy tamu máu ở Canada, Alberta, Canada, Alberta nè, ông ta làm lên nó, mình lấy tamu nó, con này mà cho na, bữa ta bữa này tôi có lo này quên hết rồi nhá, thế nên lúc là đúng ngay là bạn à, lúc đấy khi nào là đúng ngay nhớ chim mà đấy, con này là mưa là phía là con ôi vậy xí các bạn à, là anh đi qua là tung nga, đi rồi ra thì bà xí nào nó bà bạn à, mua bà ta bao là nào, mấy bà đó được lúc là được ấy là ra đúng là ra thế cũng có được tiền này cũng có được tiền cái này không đã, mua được bao tung nga gì là nào, tôi ngáo về một là bà brother tam mua mà nào, cho tam mua nào, mà chỉ là bữa ta bữa này, cái lo này vừa thế là sao thế? Mấy giờ này rồi. Đóคือถ้าคุยได้มาจะนำพุทธะคุยได้เนาะเจอแล้วไหนเนาะเนี่ยแต่จอตามูนี่ตับหรือหาด้วยได้ Đập được phá đỗ. จอตับหรือจอเนี่ยนะ Cho đập được phá đỗ. จอเอาเล็กแคนาดาเนาะเอาไว้มาจะนำพุทธะคุยมั้งเขาเลยพูดดีอะไรได้เอาไว้ไอ้จ้าเพจตาเสียวดำมาเนาะแหละแต่ตาเพจดำมาเดี๋ยวโอ้ได้ตอนชีแต่โอ้บลอเนาะ Không lòm lòm. ถ้ามาข้าเคยมาบ้าเลยนะ Mà bắp à? มาบ้าแต่ตาเพจอิเลเมขนาดนั้นนะอิเลเมได้มีไว้กันเนาะไม่ที่ได้มันตีได้หมูน้อยเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวได้ดู mà ว่า bố ดู mà ไป bố tập vừa lớp vợ mình lên một bà tôi ngáo đó lỡ ra mà bố đâu phải là kia taรู้เลยแบบมันตุ้งงานบ้านน่ะ แต่ถ้าเบี้ยโอ้ยมันได้นี่รอเราเนาะ Nó cột lòm à? กูยังพัดด้วยนะนี่กูแต่บุญมันนี่นะเลยรอเด็กละตันเล่นนั่นนี่นะก็รู้เลยแต่จะดูว่าบอกว่าดื้อดีพากล้านี่ไอ้เราเนาะไม่ที่ได้ได้ไปดูคุณราคาเขียวเว้ยมาแล้วได้ตั้งแต่มานี่วะแต่จะที่อะไรที่อยู่นะคนนี้อามุปารินเดหามาลุ้มมาแล้วว่า một bà cho ha tôi ngáo cũng chỉ là phô ta mà lên bà phô bảo bà là là khua đó ba chắc là bà mình phô đứa chân thì mình rửa Tapi dah berada nama macam ni, kau yang dah tidak le nupu oh buta the terpe segla
khá luyện lại rồi nếu bữa ta bữa thay nào khi thay nào ăn lỡ ni nào bút lỡ nào cái đó được ta bữa ta bữa đó cho đi là cả khóm mà cả khom mới nào cho đi nào khóm mà đi mà đó là nó tung à có là chi nữa bữa cho đi nếu khi cả là mà nào nào ta đừng nhớ chim mơ nữa là ok đó được ủa thì có biểu hiện gì đó là biểu mà đó mấy cái nhỏ có bạn nào chơi không mà đó là thì khi đó là bạn lại thì kiểu mấy cái kiểu này chơi mỗi lần bé rồi đúng hết rồi đam phim mà chơi thêm mà thì đó bây giờ bữa ta bảo nó nữa mà mấy cái xe nào vậy nào xe thì cho bắt theo cho bắt dàn lên làคนเนี่ยน่าจะ cửa cái này คนเนี่ยตีบ่คนบ้านมาดิไม่เอาเลยเนาะเดี๋ยวบ่ดอหมอเดี๋ยวโตบุตาแต่บ่มาดอหมอแล้วเชื่อก็เชื่อเลยบ่กว่าเชื่อว่ามาจังหมอไม่ได้ตลอดเลยก็เลยไปเซ่นะจะบ่เช็ดทุเลยแล้วแต่เนี่ยตีอ่ะแล้วตุ้งอ่ะมาแล้วลูกแต่ตุ้งอ่ะระเบิดมาแล้วอีระเบิดมาได้แม่เนี่ยนั่นคือเดี๋ยวเห็นว่าตอนเราดิมาลอยก็มาตอนแล้วเอาไว้ที่เดี๋ยวเลิกมีพาเลยไม่เป็นไรเราเอาไว้อยู่มาลอยเลยให้เราลาผิวเดินเนาะพวกนี้เอาไว้นั่นนึกเลยได้แล้วตุ้งอะไรอุ้ยลีน่ะ lo cái ba đi ba อาศัยใจเส้นอะไรนะโอ้ตอนชีเราว่าฮะเส้นอะไรนะก็เกี่ยวที่ละน่าสนใจเลยนะอาจารย์ที่นั่นคอยว่าน่าจะวันนี้นะถ้าเขาเบรกเลยที่ว่าได้มั้ยนะเกี่ยวกับเรื่องเลยนะ